Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về hơi đại huyệt. Đại huyệt có nghĩa là huyệt lớn, mà các bạn biết là trên mặt của chúng ta thì các huyệt nó rất nhỏ. Như vậy thì đại huyệt là cái huyệt nào đây? Nó là huyệt chỉ có ở phụ nữ, đó chính là âm hộ. Vấn đề mình chia sẻ hôm nay nó khá tế nhị, do vậy nếu mà có gì sơ sót thì các bạn bỏ qua cho mình nha. Mình thấy là thầy đặt cái tên là đại huyệt quá là hay luôn. Ngoài cái nghĩa đen thì với những cái tác dụng quá tuyệt vời của cái đại huyệt mà nó hoàn toàn xứng đáng với cái tên gọi này. Đây có thể nói là một cái phương pháp đặc trưng của diện chẩn. Bởi vì từ Tây y cho đến Đông y đều không sử dụng đại huyệt, và thậm chí người ta không quan tâm đến đại huyệt. Và chỉ có diện chẩn thì chúng ta sử dụng cái điếu ngải cứu, nó mới tác động và nó mới phát huy được cái vai trò của cái đại huyệt. Như vậy thì việc hơi đại huyệt nó có những cái tác dụng gì? Thứ nhất, nó sẽ chữa được những cái bệnh phụ khoa, từ huyết trắng là khí hư cho đến những cái tình trạng viêm ngứa, viêm âm đạo, viêm tử cung, viêm lộ tuyến tử cung vân vân, cho đến những cái bệnh phức tạp hơn như là u nang buồng trứng, u tử cung, nó cũng có thể giúp giải quyết được. Thứ hai, do cái sức nóng của điếu ngải cứu khi nó đi vào lục phủ ngũ tạng, và như thầy đã dạy, nó sẽ không đi theo một con đường bình thường mà nó đi theo ngũ hành. Như vậy thì nó có thể giúp điều chỉnh những cái hoạt động của tạng phủ. Do vậy nó có thể nâng cái thể trạng của cơ thể lên. Nó sẽ chữa được những cái bệnh dạ dày, gan, phổi, đường tiết niệu, và thậm chí khi mà chúng ta hơi những cái bệnh trĩ, những cái bệnh táo bón, nó sẽ được giải quyết. Thứ ba, mình nói thứ ba chứ nãy giờ mình thấy cũng khá nhiều bệnh phải không? Thứ ba là do cái sức nóng của điếu ngải cứu, nó sẽ đẩy được cái hàn khí ra ngoài. Đối với trường hợp mà phụ nữ sau sinh á, cơ thể rất là âm hàn, hoặc là các bạn trẻ bây giờ á, các bạn hay tắm đêm nè, các bạn ăn cái thức ăn âm hàn nè, các bạn ăn rau cải trái cây mà không biết cân bằng âm dương, rồi các bạn ăn cam, uống nước cam nước dừa thường xuyên, cơ thể cái âm hàn nó tích tụ ngày càng nhiều, và nó gây ra cho cơ thể lạnh nè, tay chân lạnh nè. Cái sức nóng của điếu ngải cứu nó sẽ trục được cái hàn khí ra ngoài. Và do vậy các bạn thấy là đối với những cái bệnh như là cảm cúm, nó cũng có thể giải quyết. Và nhất là với cái vấn nạn Covid hiện nay nè, thì nó hoàn toàn có thể giúp chúng ta giải quyết được. Mình thấy đây là cái suy nghĩ rất là thấu đáo của thầy. Chúng ta hãy thử nghiệm đi để chúng ta thấy được cái giá trị tuyệt vời của cái việc hơi đại huyệt. Thứ tư là do cái sức nóng của cái điếu ngải cứu, nó sẽ giúp cho khai thông khí huyết, nó giải quyết những cái ứ trệ, những cái bế tắc trong cơ thể, và nó giúp cho tinh thần sảng khoái, ổn định thần kinh, và do đó chúng ta có một cái giấc ngủ ngon. Nó chữa được cái bệnh mất ngủ. Mình là một cái người không có cái bệnh gì đặc biệt, và mình cũng không có bị mất ngủ. Mình chỉ là người tham công tiếc việc, mỗi đêm mình chỉ ngủ có 4 tiếng đồng hồ thôi. Mà khi mình thử hơi đại huyệt á, mình ngủ một mạch ngon lành từ 10 giờ đêm cho đến 5 giờ sáng. Và khi ngủ dậy thì cơ thể rất là nhẹ nhàng, thoải mái. Do vậy thú thật mình cũng không có dám hơi nhiều, mình hơi có 3 ngày thôi. Bởi vì mình cần có cái thời gian để làm việc nhiều hơn. Cái việc hơi ngải cứu này nè, nó cũng giúp cho cân bằng cái nội tiết tố, và do vậy nó có thể chữa cái rối loạn kinh nguyệt. Và các bạn biết rồi, khi mà kinh nguyệt được điều hòa, nó sẽ làm cho da mặt trắng sáng, hồng hào, da săn chắc, môi trên hồng, và tất nhiên môi dưới cũng sẽ hồng, sẽ được se khít, sẽ được khô ráo, sạch sẽ, thơm tho.
đầu ti cũng hồng hào, mắt thâm quầng cũng có thể trị được. Trường hợp bị ứ huyết sau sinh cũng giải quyết. Thứ năm, cái việc sức nóng của điếu ngải cứu nó cũng khai thông khí huyết, làm cho cơ thể sảng khoái, chống được mệt mỏi, chống đau nhức, làm cho sinh lực tăng lên và vấn đề sinh lý cũng được tăng lên. Nó sẽ giải quyết được cái bệnh lãnh cảm của phụ nữ. Các bạn thấy là nó sẽ rút ngắn được cái thời gian chữa bệnh. Thí dụ như trường hợp u bú, tất nhiên chúng ta sẽ kết hợp với những cái kỹ thuật khác nữa. Nhưng cái việc hơi đại huyệt này nó sẽ đẩy được cái khí âm, cái âm hàn ở trong cơ thể ra. Âm u mà, cái u bú thì cơ thể rất là âm, nó sẽ đẩy được cái hàn khí ra ngoài, rút ngắn được cái thời gian chữa bệnh. Hoặc là cái bệnh viêm xoang, nó sẽ giúp rút ngắn được, cái việc chữa trị viêm xoang sẽ nhanh chóng hơn. Thì các bạn thấy với những cái giá trị tuyệt vời của cái việc hơi đại huyệt, nó hoàn toàn xứng đáng với cái tên gọi đó, phải không? Mình nghĩ nó không dừng lại ở những cái bệnh mà mình vừa trình bày đâu. Sẽ còn nhiều bệnh mà chúng ta chưa phát hiện được. Vì đó các bạn hãy thử đi, để chúng ta phát hiện ra những cái giá trị mới của việc hơi đại huyệt. Và mình có một cái đề nghị với các bạn, cũng là một cách để chúng ta nghiên cứu. Đối với các bạn muốn giảm cân, các bạn hãy thử hơi đại huyệt. Mình nghĩ là nó sẽ có thể giúp các bạn cải thiện được cân nặng của mình. Các bạn hãy làm, và nếu có kết quả các bạn comment cho mình biết, mình sẽ báo lại với thầy. Và đó cũng là một cái cách để chúng ta trả ơn thầy và giúp cho diện chẩn phát triển. Hay các bạn? Như vậy thì cái cách thơ sẽ như thế nào? Mình cần có vài cái nhắc nhở. Trước hết, chúng ta phải chuẩn bị cái tư thế trước khi hơ. Chúng ta phải hoàn thành công việc trước khi hơ. Nếu chúng ta hơ ban ngày, chúng ta cũng phải cơm nước, vệ sinh sạch sẽ rồi chúng ta hơ. Nếu ban đêm, chúng ta cũng phải vệ sinh cơm nước sạch sẽ. Bởi vì sau khi hơ xong chúng ta sẽ không được tiếp xúc với nước. Cái thứ hai, chúng ta không được tiếp xúc trực tiếp với đất khi hơ. Các bạn có thể ngồi trên giường, ngồi trên nệm, ngồi trên thảm, hoặc là mang giày, mang dép, mang vớ. Không được ngồi trực tiếp dưới đất khi hơ. Nếu vào nhà vệ sinh, các bạn cũng phải mang dép cho khô ráo. Cái thứ ba là các bạn nên uống một ly nước ấm trước khi hơ. Việc hơ này nó cũng còn tùy vào cái thể trạng của từng người, tùy theo cái sự thích nghi mà chúng ta có thể có được. Chúng ta sẽ dùng 1 hoặc 2 đầu ngải cứu nếu chúng ta muốn tăng cường cái sức nóng hơn. Chúng ta đốt điếu ngải cứu. Mình cũng cần nói thêm là các bạn nghe cho kỹ để chúng ta tránh có cái sự hiểu lầm. Bình thường á, khi mà mình hướng dẫn về cái chữa trĩ hoặc là viêm nhiễm phụ khoa, thì chúng ta có những cái đồng ứng. Thí dụ như đây cũng là một cái đồng ứng, hoặc là đây là chúng ta hơ cũng hơ đồng ứng. Đó gọi là hơ đồng ứng. Nhưng hôm nay mình giới thiệu với các bạn là hơ trực tiếp vào đại huyệt. Nhưng nếu mình hướng dẫn hơi trực tiếp thì nếu mà không khéo léo, chúng ta dễ gây phản cảm. Do vậy mình sẽ dùng 2 cái ngón tay này giống như là hai
giống như là cái đôi chân của chúng ta, để mình làm giống như cái mô hình để mình hướng dẫn cho các bạn. Thì chúng ta sẽ dùng điếu ngải cứu. Các bạn đốt điếu ngải cứu lên, các bạn đứng dang hai chân ra để mở rộng cái cửa mình, rồi chúng ta hơi khuỵu chân xuống để cho đỡ mỏi, để cho chúng ta có thể đứng dễ dàng hơn. Chúng ta để đưa điếu ngải cứu vào cách khoảng 1 gang tay, sau đó từ từ chúng ta đưa sâu vào đến một cái mức độ nóng mà chúng ta có thể chịu đựng được. Nếu bắt nóng, chúng ta lại lấy ra, rồi lại đưa vào, rồi lại lấy ra, làm khoảng nhiều lần như vậy trong thời gian khoảng 5 phút là đủ. Chúng ta không hơi nóng quá, cũng không hơi lâu quá, vì nó sẽ làm cho khô âm đạo. Đó là trường hợp chúng ta có thể đứng được. Nếu chúng ta không có thể đứng thì chúng ta có thể ngồi xổm, hoặc là chúng ta ngồi trên những cái ghế chuyên dụng có đục lỗ. Hoặc mình thấy các bạn ở Diện Chọn Online đó có giới thiệu cái cách mình thấy rất là tiện lợi. Những người mà già yếu, hoặc là chúng ta để tiện lợi, chúng ta có thể để những cái điếu ngải cứu đã đốt rồi vào một cái chén. Chúng ta đặt cái chén vào trong cái bô, rồi chúng ta ngồi lên. Tất nhiên đối với các bạn mà muốn không có phải rửa tay sau khi hơ đó, các bạn có thể rửa tay trong giai đoạn này, sau đó chúng ta hơ rồi chúng ta dẹp rất là gọn gàng, tiện lợi. Nếu chúng ta không có điếu ngải cứu, chúng ta có thể dùng ngải cứu điện, ngải cứu pin, hoặc là máy sấy tóc. Và mình cũng thấy là đối với trường hợp mà những bệnh nhân, mà những người mà vì lý do gì đó không ngồi được, không đứng được, chúng ta nằm, thì khi này nè, mình thấy là cái điếu ngải cứu thường cái xu hướng sức nóng nó đi lên, nó khó có đi ngang đi vào vậy đó. Vì đó trường hợp này có thể là chúng ta phải dùng điếu ngải cứu điện, ngải cứu pin, hoặc là máy sấy tóc, thì nó có thể là nó có hiệu quả hơn. Một cái điều mình cần nhắc nữa là các bạn cần phát quang khu rừng của mình trước khi làm, để nhiều khi chúng ta vụng về, chúng ta có thể làm cháy rừng ha. Thì một liệu trình làm như vậy có thể là hơn 5 cho đến 7 ngày để chúng ta cảm nhận hết được. Tất nhiên một lần thôi là chúng ta thấy hiệu quả rồi, nhưng để cho tác dụng lâu dài và hiệu quả nhất thì chúng ta nên hơn một liệu trình 5 cho đến 7 ngày. Ngày trước thì các bạn thấy là ông bà của mình hay dùng than đước để hơi cho phụ nữ sau sinh. Các bạn thấy cái thế hệ ông bà cha mẹ mình bây giờ vẫn rất là khỏe, chứ không hay bị những cái bệnh vặt như chúng ta hiện nay. Hiện nay thì nhiều người phản đối cái vấn đề hơ này, vì nó khi mà hơ khói than đước nó sẽ gây ra cái khí CO, nó độc hại. Mình cũng đồng ý. Tuy nhiên chúng ta không phủ định sạch trơn, chúng ta phải có một cái cách giải quyết thông minh, phải không? Ngày trước thì mình mấy chục năm về trước mình cũng bị huyết trắng như các bạn, và khi đó mình không có được may mắn là có được biết được cái cách hơ này đâu. Ngày nay chúng ta rất là may mắn được thầy hướng dẫn cho cái cách hơ này. Các bạn là phụ nữ, chúng ta đừng nghĩ là chúng ta thiệt thòi. Các bạn thấy là trong trường hợp này thì các quý ông còn đành phải ngậm ngùi thua chúng ta, vì các ông chỉ có tiểu huyệt chứ không có được đại huyệt như chúng ta. Do vậy chúng ta hãy tận dụng cái cơ hội mà trời ban cho mình để chúng ta hơ đại huyệt. Và các bạn hãy cho mình cái cơ hội, và các bạn hơ đi, rồi các bạn sẽ thấy trân quý cái cơ thể của mình.
Một bao ngải cứu 10 điếu chỉ có khoảng vài chục ngàn thôi mà nó có thể giúp cho chúng ta giải quyết được bao nhiêu là cái bệnh. Chúng ta không có phải mất tiền, mất thời gian để mua thuốc đặt, hoặc là mua bao nhiêu thứ, làm bao nhiêu cái thứ chuyện linh tinh nữa. Thì mình thấy là cái điều mà thầy đưa đến cho chúng ta nó quá là tuyệt vời. Và là phụ nữ chúng ta không thể nào không cảm ơn, không tri ân cái điều mà thầy đã ban cho chúng ta. Do vậy một lần nữa con lại xin cảm ơn thầy vì những cái gì mà thầy đã đem đến, đã giúp cho phụ nữ của chúng con, và không chỉ riêng phụ nữ, và ngay cả với hết thảy mọi người. Chúng con xin cảm ơn thầy. Xin chúc cho các bạn đã may mắn biết được cái cách trị liệu này, và chúc cho các bạn không chỉ có duyên mà các bạn sẽ đủ phước để tin. Bởi vì có nhiều bạn biết nhưng không tin và không thực hiện thì sẽ không bao giờ có được những cái lợi lạc cho mình. Mình chúc các bạn sẽ thành công. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.